Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Mở đầu trailer tập 49 Tuyệt thế đường môn 2 là hình ảnh tại Minh Đức Đường ở thủ đô đế quốc Nhật Nguyệt. Một bóng người toàn thân đen nhánh lẳng lặng đứng trước mặt đường chủ Minh Đức Đường, Kính Hồng Trần kinh ngạc nói: "Người chắc chắn?" Phía đối diện, thanh âm rất nhanh vang lên đáp: "Dĩ nhiên là chắc, ta mới trở về từ học viện Sử Lai Khắc. Ta nghĩ các ngươi hẳn là sẽ hứng thú với Khắc Phượng Hoàng." Người đàn ông mặc quần áo màu đen trầm giọng hỏi: "Người nói với ta chuyện này có ý gì? Mà Hải Thần Các cũng không phải muốn vào là vào dễ như vậy." Kính Hồng Trần mỉm cười đáp: "Ta biết người đang lo chuyện gì. Học viện Sử Lai Khắc đúng là sâu không lường được. Có một lão trấn giữ thì bất kể là các ngươi hay ta đều không dám liều lĩnh vào cướp người. Nhưng nếu dương đông kích tây thì lại khác." Hai mắt Kính Hồng Trần híp lại, một tia sáng lạnh lùng chợt lóe lên, nhỏ giọng nói gì đấy vào tai người đàn ông kia. Vừa nghe gã vừa liên tục gật đầu, có vẻ vô cùng đồng tình với những lời Kính Hồng Trần vừa nói. Sau khi Kính Hồng Trần vừa dứt lời, giọng nói khàn khàn của người đàn ông kia đã có thêm chút hưng phấn, thậm chí còn có chút kích động lên tiếng: "Nếu được như thế thì đây đúng là một cơ hội lớn. Hắc ám Phụng Hoàng giáng lâm, thành nữ quý vị, chuyện này thành công thì bổn giáo nhất định sẽ hộ tạ." Chuyển cảnh đến Hải Thần Các, sau một thời gian đi theo Mục lão tu luyện thì cũng đến lúc Hoắc Vũ Hạo và Tiêu Tiêu cần phụ ra thêm hồn hoàn. Bởi vậy, dưới sự bảo hộ của Huyền lão, cả ba mau chóng tiến vào tinh đấu đại xâm lâm. Đã được một năm, Hoắc Vũ Hạo nhập học ở Sử Lai Khắc. Lần này quay lại, trong lòng hắn xôn xao nhiều cung bậc cảm xúc khó tả. Thế nhưng hắn cũng không có nhiều thời gian suy nghĩ như vậy. Tiến vào không bao xa thì ba người liền bị một con hổ ma miêu vạn năm tấn công. Cả ba liên thủ, không khó để có thể hạ sát được con hồn thú này, nhưng mùi máu tanh đã dẫn dụ một đại hồn thú khác đến. Bởi thế, Hoắc Vũ Hạo vội đóng băng con hổ ma miêu kia, rồi cùng đồng bạn tìm nơi ẩn nấp gần đó. Chỉ trong phút chốc, một con gấu lớn tu vi ước chừng 3000 năm đã xuất hiện. Nó tiến lại gần hổ ma miêu vạn năm, gầm lên một tiếng, sau đó không ngừng đập vào tảng băng như muốn phá vỡ nó vậy. Vừa hay, Tiêu Tiêu phát hiện hồn thú này thích hợp với mình, bởi vậy quyết định sẽ thu phục nó làm hồn hoàn. Sau khi thảo luận, Hoắc Vũ Hạo bắt đầu hành động. Con gấu kia chỉ sau vài lần đánh đã có thể phá nát khối băng. Nó nhặt khối băng có chứa thân thể hổ ma miêu bị vỡ nát lên thì bất ngờ một vụ nổ chấn động bạo phát. Đây chính là thành quả của một kích băng bạo thuật được Hoắc Vũ Hạo thi triển. Khi kinh khí tan đi, một hố sâu trăm mét hiện ra trước mặt mọi người. Huyền lão cũng vì vụ nổ ấy mà xuất hiện. Thế nhưng trước cơn dư chấn ấy, thân hình con gấu lớn kia chỉ bị gãy một cánh tay mà thôi. Nhìn thấy nó, Huyền lão thất kinh hô lên: "Là ám kim khủng trảo hùng, nó là chủng tộc có mặt trong thập đại hung thú." Nói rồi, Huyền lão cũng lập tức ra tay giúp Tiêu Tiêu thu phục con gấu kia. Tiêu Tiêu cũng phối hợp cùng lão đánh ra một kích cuối cùng, rồi lập tức hấp thu hồn hoàn của nó. May mắn cho cô bé là con hồn thú này còn sản sinh ra hồn cốt bàn tay phải. Hồn kỹ mà nó đem lại là ám kim khủng trảo vô cùng mạnh mẽ. Trong lúc mọi người đang vui mừng vì vận may ập đến thì quá trình hấp thu của Tiêu Tiêu xảy ra vấn đề. Cô bé bị hồn cốt phản vệ có khả năng nguy hiểm đến tính mạng. Trước tình thế ấy, Huyền lão đã giúp cô bé chuyển dịch năng lượng hồn cốt sang tay Hoắc Vũ Hạo. Quá trình đau đớn qua đi, Tiêu Tiêu rốt cuộc cũng an toàn, còn Hoắc Vũ Hạo vô tình có thêm một khối hồn cốt. Thời gian tiếp theo, bởi vì Hoắc Vũ Hạo chưa tìm được hồn thú thích hợp nên ba người đã đi sâu vào bên trong. Lúc bấy giờ, họ chạm mặt một đám người cũng đi săn bắt hồn thú nên đã ghép đội để bảo hộ lẫn nhau. Tuy nhiên không lâu sau, Thiên Mộc Băng Tẩm bỗng cảm nhận được cỗ khí tức của hồn thú hệ tinh thần rất hợp với Hoắc Vũ Hạo. Bởi vậy, hắn đã nhờ đám người kia bảo vệ Vương Đông và Tiêu Tiêu, còn mình thì tách đội đi tìm hồn thú đó. Khi đến gần cỗ hơi thở phù hợp kia, Hoắc Vũ Hạo phát hiện có hai con hồn thú đang chiến đấu với nhau, một trong số đó chính là cự nhân song tử độc nhãn tu vi vạn năm. Còn hồn thú phía sau đang đuổi theo con cự nhân này có vẻ tu vi thấp hơn, nhưng thoạt nhìn nó không có vẻ gì là sợ hãi cự nhân khổng lồ trước mắt. Đúng vào lúc ấy, giọng nói phẫn nộ của băng đế vang lên trong thức hải của Hoắc Vũ Hạo. Hồn thú tinh thần mà ngươi cảm nhận phù hợp với Hoắc Vũ Hạo chính là Tam Nhãn Kim Nghê ư? Thiên Mộc tỏ vẻ ngây thơ vô số tội đáp: "Ta chỉ cảm nhận được hơi thở của nó thích hợp với Hoắc Vũ Hạo thôi mà. Ta cũng đâu có đoán sai tu vi của nó. Nó rõ ràng là hồn thú trên dưới 1 vạn năm. Thật ra thì về mặt lý thuyết cũng phù hợp mà." Thấy hai đại nhân vật trong thức hải tỏ ra e sợ hồn thú này, Hoắc Vũ Hạo lên tiếng hỏi về lai lịch của nó thì lại càng thất kinh. Đến đây thì cũng hết tập 49 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.